19절 말씀에 보시면 그러므로 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay Kinh Thánh cầu 19 vậy hai Kinh khiến muôn dân trở thành môn đồ ta, làm phép báp tên cho họ nhân, tranh Đức Chúa Cha. 모든 민족을 제자로 삼아 그렇게 말씀하셨죠. Cho muôn dân làm thành môn đồ. 그 말은 바로 세계 복음화를 말씀하시죠. Đây là福音hóa thế giới. 그래서 오늘 제목은 사복음서와 세계 교구 각인입니다. Hôm nay chủ đề là福音, 4 福音và giáo phần thế giới các kỳ. 지난주 암송고들은 지혜의 고통 창세기 3장 18절에서 19절이었습니다. Tuần trước Kinh Thánh nỗi đau của tội lỗi, Sáng thế ký đoạn 3 câu 18-19. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 땅이 Nó sẽ 내게 sinh ra 가시던 cái 물과 gốc và 엉겅퀴를 cái 낼 kẻ cho 것이라. người và người sẽ 내가 ăn 먹을 rau 것은 có 땅의 ngoài đồng. 채소인즉 내가 Người 흙으로 phải 돌아갈 đổ 때까지 mồ 얼굴에 hôi 땀을 trán môi 흘려야 có 먹을 것을 bánh 먹으려니 ăn cho 내가 đến khi người trở 그것에서 về 시함을 với 입었습니다. đất, 너는 vì 흙이니 từ 흙으로 đất 돌아갈 người 것이니라 đã được lớn ra. 하십니다. 아멘. 금지암 성도들은 죄인의 조상 창세기 3장 20절입니다. Kinh Thánh tuần này Sáng thế ký đoạn 3 câu 20. 합독하겠습니다. 시작. Tổ 아담이 tiên 그의 của 아내의 những 이름을 kẻ 하와라 tội lỗi 불렀으니 và Adam 그는 đổi 모든 tên vợ 산자의 mình 어머니가 là 됩니다. Eva vì 아멘. 지난주 강단 말씀은 선지서와 12지역 전도망대란 제목으로 말씀 주셨습니다. tuần trước chủ đề là sách Thiên Tri và 12 tháp cánh khu vực truyền giáo. 사도행전 1장 3절에 40일 집중이란 준비된 제자가 나올 때까지 누리는 것이다. Cùng vụ đoan 1 câu 3, 40 ngày tập trung có nghĩa là sự hưởng ứng liên tục cho đến khi. 사도행전 2장 42절에 사도의 가르침을 받아 매주일 응답을 누렸습니다. Cùng vụ đoạn 2 câu 42 thì hàng ngày họ tận hưởng mỗi chủ nhật. 사도행전 2장 46절에서 47절에 날마다 성전에서 날마다 집에서 현장에서 매일 응답을 누렸습니다. Đoạn 2 câu 46, 47 họ tận hưởng sự đáp ứng mỗi ngày trong đến thờ mỗi ngày ở nhà ở ngoài đồng. 성경은 하나님께서 우리를 구원하시기 위해서 주신 책입니다. Kinh Thánh là sách cứu rỗi cho mỗi người. 디모데후서 3장 16절에 보니까 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하게 유익하니 구원의 책으로 주셨다고 말씀하셨습니다. Sách Timôthê đoạn 3 câu 16 là đây là Kinh Thánh là đó là hữu ích cho mỗi người, cho nên là để cứu rỗi cho mỗi người. 구약 성경은 우리의 구원자가 오실 것에 대한 예언입니다. Tân ước sách là đây là Thiên Tri sẽ đến đây. 신약 성경은 우리의 구원자 그리스도께서 오셨다는 증거입니다. Ước mới là Chúa Giêsu là đấng Christ, đây là người cứu rỗi. 신약 성경에서 가장 중요한 부분이 저는 앞에 네 권의 책 사복음서라고 합니다. Tân mới ở sách Tân mới đầu tiên là 4 福音sách. 마태복음, 마가복음, 누가복음, 요한복음 네 가지를 사복음서라고 합니다. Theo Matthew, Mark, Luca, Bà Giăng thì 4 sách. 마태복음은 왕으로 오신 그리스도를 말씀하고 있습니다. Sách Matthew thì người ta sẽ đến là vua. 마가복음은 우리의 대속물로 오셨다. 바로 제사장으로 오신 그리스도를 말씀하십니다. Sách Mark là thời tế lễ. 누가복음과 요한복음은 바로 중보자, 즉 선지자로 오셨다는 것입니다. Sách Luca và Giăng là đây là trung gián
là đây là thiền trì. 그래서 마태복음에는 1장부터 왕의 족보가 쭉 나옵니다. Từ Matthew câu 1 thì có tên là lịch sử. 마가복음에 보면 우리의 대속물로 오셨다. 우리 죄 문제를 해결하기 위해서 오신 제사장이십니다. Sách Maga thì là giải quyết tội lỗi của chúng ta, thì đây là thời tế lễ. 마가복음 10장 45절에 우리의 대속물이 되셨다고 말씀하셨습니다. Mark đoạn 10 câu 45 thì đây là thời tế lễ, là giải quyết tội lỗi của chúng ta. 예수님께서는 중보자로 오셔서 한 손으로는 하나님의 손을 붙잡고 한 손은 우리의 손을 붙잡고 서로 연결시켜주는 바로 중보자, 선지자로 오셨습니다. Thì là Chúa Giêsu là sẽ đến rồi, đời là trung gian, là một bàn tay của Đức Chúa Trời và một phén bàn tay của con người, thì con đường là thiên trì. 누가복음에는 우리 인간의 손을 붙잡을 수 있는 인성을 많이 표현하고 있습니다. Thì sách Nuga thì đây là tính cách con người. 그래서 사람의 아들이라는 단어를 많이 썼습니다. Cho nên là có gọi là con trai của con người. 그래서 인자가 바로 하나님의 아들이다. 바로 사람의 아들이다. 인자가 그렇게 많이 표현하고 있죠. Thế thì gọi là con trai của Đức Chúa Trời. 또 요한복음은 신성으로서 하나님의 손, 하나님의 아들로 표현되고 있습니다. Sách Giăng thì là đây là có nghĩa là có liên quan hơn là Đức Chúa Trời. 그 인성과 신성을 두 가지를 다 갖췄기 때문에 사람하고도 통할 수 있고 하나님하고도 통할 수 있는 참 중보자가 되신 것입니다. Thì có hai tính cách, là một bên là con người và một bên khác là có thân Đức Chúa Trời. 구약에서 가장 중요한 성경은 바로 모세오경이라고 합니다. Thì trong Tân Ước là sách quan trọng nhất là Nam Ngũ Kinh. 하나님께서 직접 말씀하신 부분들에 대해서 많이 기록이 되어 있죠. Đức Chúa Trời phán rằng trực tiếp. 그래서 토라라고 합니다. Đây gọi là Torah. 토라란 뜻은 유대교에서 가장 중요한 경전이라 그런 뜻입니다. Torah là kinh thánh quan trọng nhất trong Do Thái giáo. 그래서 히브리어로 가르침 또는 법을 의미하는 단어입니다. Có nghĩa là tiếng Hebrew là lời dạy hoặc luật pháp. 그래서 유대 경전, 율법서, 특히 모세오경을 말합니다. Là Do Thái thì đặc biệt là Ngũ Kinh. 구약의 모세오경과 같은 중요한 위치를 차지하는 신약은 뭐냐? 바로 사복음서가 바로 토라와 같습니다. Thì Torah của Tân Ước giống như Ngũ Kinh của Mô-se trong Cựu Ước có thể gọi là 4 phúc âm. 사복음서는 예수님의 공생의 사역과 예수님께서 직접 말씀하신 것들이 기록이 되어 있습니다. 4 sách phúc âm ghi chép về chức vụ công khai và lời dạy của Chúa Giêsu. 예수님께서 처음 오셔서 사역을 갈릴리에서부터 시작하셨습니다. Hầu hết các môn đồ bà Chúa Giêsu bắt đầu từ Galilee. 갈릴리 해변을 다니시면서 고기 잡던 어부들을 제자로 삼으셨습니다. Thì là trong đó thì là gọi các môn đồ và cũng là làm trong đó. 많이 배우지 못한 사람들이었습니다. Hầu hết là không học nhiều. 규모도 없는 사람들이었습니다. Và cũng không có là quy mô. 그러나 세상적으로는 보잘것없지만 그러나 예수님께서는 세계복음화의 제자로 삼으신 것입니다. Hầu hết các môn đồ là trong có vẻ là không đặc biệt gì, nhưng mà Chúa Giêsu gọi cho họ. 먼저 그들을 선택하셨습니다. Thì Chúa ấy là chọn trước. 처음부터 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. 그렇게 하고 말씀하시고 선택하셨습니다. Người ta đi theo cho tôi là cho nên là chọn các môn đồ. 그리고 예수님이 함께 다니시면서 함께 식사하며 함께 자며 가르치며 함께 현장을 다니셨습니다. Thì cũng đi cùng ăn cùng và đi cùng ở chỗ nào thì luôn luôn với họ. 세계복음화를 제자로 키우기 위해서 함께 다니신 겁니다. Thì mục tiêu của Chúa là
là trở nên là các môn đồ. 그러면서 예수님께서 모든 걸 다 보여주셨습니다. Và Chúa Giêsu là đã nhìn thấy là các nơi cho môn đồ. 세계복음화의 모델로 보여주신 것입니다. Đây là người mẫu của nhân vật ở福âm hóa thế giới. 그러니까 모든 게 다 갖춰져 있다 할지라도 바로 생명을 걸지 않으면 세계복음 못하는 것입니다. Mặc dù có mọi thứ tất cả nhưng mà nếu mà chúng ta không quyết tâm được thì không thể đi theo được. 그래서 나를 따라오려거든 십자가를 지고 나를 쫓아라. 그러면서 예수님은 십자가를 말씀하셨습니다. Thì ông Chúa Giêsu phán rằng là tập thứ giá thì 그 나중에는 이제는 예수님이 이 땅에서 사역을 마무리하실 때에는 이제는 예수님이 하시던 사역을 그대로 다 맡겼습니다. Cuối cùng thời điểm thì Chúa Giêsu truyền đạt cho các môn đồ công việc của Chúa. 그래서 그것을 대임이라고 합니다. Đây là thay thế. 그런 다음에 예수님께서는 성령으로 끝까지 함께 하셨습니다. Sau đó thì Chúa Giêsu luôn luôn cùng với họ. 어려운 단어로 분여라 성령으로 함께 하신 것입니다. Thầy linh là đây là gọi là thầy linh là chia ra. 그래서 예수님이 하셨던 것과 똑같은 그런 현장의 열매가 맺도록 재생산하도록 제자로 파송하신 것입니다. Giống như Chúa Giêsu thì các môn đồ cũng là đi truyền chỗ nào. 처음에는 전혀 뭐 그 제자로 설 수 있을 만한 그런 자질이 아닌데 예수님께서 끝까지 세우셔서 세계복음화에 바로 그런 제자로 세우신 것입니다. Lần đầu tiên các người môn đồ là không thể đi theo Chúa ấy được, nhưng mà Chúa ấy là cuối cùng là huấn luyện cho họ, sau đó thì chuyển giáo. 우리도 똑같습니다. Giống như chúng ta. 부족하고 연약하지만 하나님 우리를 부르셔서 세계복음화의 제자로 세워 나가시는 것입니다. Chúng ta thiếu rất nhiều nhưng mà Chúa ấy gọi chúng ta thì để phục vụ thế giới. 예수님께서 부활하셔서 마지막에 유언처럼 하신 말씀들이 사복음서의 끝부분에 보면 다 나와 있습니다. Chúa Giêsu phục sinh lại, sau đó thì phán rằng các môn đồ thì phán rằng là cuối sách 4 sách. 그래서 갖다 부활 메시지라고 합니다. Đây là lời Chúa phục sinh. 오늘 말씀처럼 모든 민족을 제자로 삼아라. Thì lời hôm nay thì các môn dân thì là phải làm môn đồ. 마가복음 16장 15절에는 만민에게 복음을 전파하라. Mác đoạn 16 câu 20 là các môn đồ thì phải làm môn đồ. 누가복음 24장에는 엠마로 가던 두 제자를 치유하시고 그러면서 그들을 다시 일으켜 세워서서 바로 세계복음화의 제자로 바꾸시는 것입니다. Sách Luca đoạn 24 là chỗ Emmauro thì trở lại hai môn đồ, sau đó thì hai môn đồ thì đi theo là để truyền đạt. 요한복음 21장 15절에서 18절에 보면 베드로에게 내 어린 양을 먹여라. 바로 세계 교구를 말씀하신 것입니다. Giăng đoạn 20 21 là người ta thì có chăm sóc con chiên nhỏ. 미국의 갈보리 처치란 척 스미스 목사님은 바로 이 세계복음화의 비전을 갖고 계신 분입니다. Ở Mỹ, Hội Thánh Calvary thì mục sư ấy bảo là giống như quan điểm như vậy. 그 세계 교구를 세팅했습니다. Thì là Hội Thánh thế giới setting như vậy. 그래서 각 나라 담당하는 전 세계 나라 담당하는 바로 목사까지 다 세웠습니다. Mỗi nước nào có setup thì mục sư nào. 이번에 뉴질랜드 갔는데 보니까 그 척 스미스 목사님의 그 갈보리 처치 교회가 거기에도 세워져 있더라고요. 이렇게. Ở nước New Zealand thì bên đó thì cũng Hội Thánh Calvary. 청년들과 젊은 사람들이 많이 모이고 있습니다. Hội Thánh đó thì thành niên rất là nhiều. 중요한 나라마다 그렇게 하나의 그 지교회를 세워서 바로 세계 교회를 만드는 것이죠. Nếu mà nước quan trọng thì chúng ta thì lập Hội Thánh đó.
물론 우리처럼 막 복음이 강하고 성경적인 전도 전략이라든가 그런 건 없지만 그래도 세계를 품은 그런 중요한 선교 전략을 갖고 있는 것입니다. Nhưng mà họ không mạnh phúc âm và cũng là chiến lược ở 20 kinh thánh, nhưng mà họ rất là setup rất là tốt. 예수님의 제자들은 다 보잘것없고 어부 출신인데 어떻게 세계를 살리겠느냐? Môn đồ của Chúa Giêsu là thiếu rất nhiều, nhưng mà làm sao cứu thế giới được? 그것은 하나님이 축복하시고 능력 주시고 응답 주시면 되는 겁니다. Đây là thì Chúa ấy là cho chúc phúc và ứng đáp thì là cũng cầu nguyện đó. 그래서 가장 중요한 응답 중에 하나가 주일날 5가지 흐름을 확인하는 것입니다. Họ phải xác nhận là 5 cái ở chủ nhật. 말씀과 기도와 전도 흐름입니다. Lấy Đức Chúa Trời bà truyền giáo bà cầu nguyện 그리고 지역과 세계 흐름입니다. và ở trong trại khu vực bà thế giới. 이것이 확인되면 이때부터 24, 25 영혼의 응답으로 가는 것입니다. Nếu mà xác nhận được thì sau đó thì 24, 25 mãi mãi. 매주 말씀 속에서 나의 포인트가 확인되어져야 됩니다. Thì các điểm của tôi nên được xác nhận trong vài trang hàng tuần. 그래서 강단 기도첩을 늘 이렇게 하고 있죠. 이렇게. Cho nên là tôi luôn luôn là ở cầu nguyện ghi chép. 그래서 강단 기도첩을 잘 꾸준히 되어지는 사람은 제자입니다. Nếu mà làm tốt như vậy thì đây là môn đồ. 여러분 렘넌트 기도첩에 보면 날마다 거기에 저는 메시지가 나오고 거기에 나의 깨달음을 적고 기도 제목을 적는 난이 나옵니다. Cầu nguyện trẻ con thì hàng ngày thì ghi chép, hàng ngày suy ngẫm cầu nguyện. 네, 주일날 항목에는 메시지가 없습니다. Trong chủ nhật thì trống. 네, 거기는 강단 말씀을 적고 그 속에서 깨달음을 찾고 은혜 받으라고 응답 받으라고 강단 기도첩을 할 수 있도록 해놓은 것입니다. Trong đó thì các bạn ghi chép lời Đức Chúa Trời, sau đó thì chủ đề cầu nguyện. 그러면서 말씀 따라가는 제자가 되어져야 기도 제목이 바로 나오게 돼 있습니다. Nếu mà chúng ta đi theo thì lời Chúa thì chúng ta có thể trở nên 기도 môn đồ. 제목이 바라야 바로 바른 응답을 받고 전도 능력이 열리게 돼 있습니다. Khi mà chủ đề cầu nguyện đúng thì cũng nhận được ứng đáp đúng. 이때 바로 부활 메시지가 우리에게 성취가 되는 것입니다. Lúc này thì là tài hiện là ứng đáp của cầu nguyện. 그래서 기도 흐름, 전도 흐름, 내가 살고 있는 지역의 영적 흐름을 봐야 됩니다. Thì chúng ta phải nhìn thấy là dòng chảy là ở khu vực và trong nước. 그러면서 우리가 바로 시대 흐름을 봐야 됩니다. Cũng là phải nhìn thấy thế gian này. 이것이 나오면 이제 우리가 집중으로 서밋 타임을 갖는 것입니다. Sau đó thì chúng ta tập trung ở đỉnh cao. 특정한 시간에 또는 주일마다 매일 바로 이런 시간을 갖는 것입니다. Khi mà thời gian cố định hay là hàng tuần hay là chủ nhật. 강단 기도첩은 매 주일이라면 이제는 날마다 사본을 속으로 들어가는 것입니다. Chúng ta hàng ngày luôn luôn phải vào 4 phúc âm. 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도입니다. Lời Đức Chúa Trời hôm nay và cầu nguyện hôm nay và truyền đạo hôm nay. 이 모든 것을 누리는 타임을 갖는 것입니다. Chúng ta phải tận hưởng mọi thứ. 구약에는 새 절기로 표현했습니다. Tân ước thì 3 ngày lễ. 양의 피 바른 날 흑암에서 해방되었다. Thì khi mà ngày huyết trên con thì chúng ta được giải thoát khỏi vòng tối. 바로 유월절을 누린 것입니다. Đó là lễ vượt qua. 오순절 성령의 역사를 누린 것입니다. Và cũng là ngũ tuần và Đức Thánh Linh. 수장절 보좌의 배경을 집중해서 누린 것입니다. Lễ ngũ tuần là tận hưởng là vương quốc của Đức. 비록 구약의 사람이지만 갈보리산, 감남산, 마그라방에서의 그런 중요한 비밀들을 체험한 것입니다.
Thì là chúng ta thì đã trải nghiệm điều đó thì trên núi Golgotha và núi Olive và phong Cầu Mác. 바울은 선교 지역에 가서 누렸습니다. Thì Paulo thì tận hưởng ở nơi nước ngoài. 사도행전 13장에 성령인도 받았습니다. Công vụ 13 thì hướng dẫn Thánh Linh. 그 사도행전 16장에 마게도냐로 가라. Công vụ 16 thì Macedonia. 그리고 사도행전 19장에는 드디어 로마를 향해서 갔습니다. Công vụ 19 thì hướng Roma. 응답을 누리면서 기다리는데 하나님이 그렇게 인도하신 것입니다. Họ cứ tận hưởng sự ứng đáp với vương quốc Đức Chúa Trời. 어떤 응답을 누렸습니까? Ứng đáp cái gì? 하나님 나라에 대한 응답입니다. 마가다락방에서부터 그대로 바로 그 응답을 누린 것입니다. Đây là nước Đức Chúa Trời thì là từ phòng Cầu Mác. 세계복음 하려면 우선에 바로 우리가 바꿀 것이 있습니다. Để chuyển福âm thế giới thì chúng ta phải thay đổi. 하나님께 늘 기도로 질문해야 됩니다. Chúng ta luôn luôn hỏi bằng cầu nguyện. 사도행전 11장 1절에서 18절에 나의 과거의 것을 바꿔야 된다. Ở công vụ đoạn 11 thì bản thân mình là phải thay đổi là quá khứ. 복음에 맞지 않는 과거의 전통 또 옛날 생각 등을 바꿔야 됩니다. Thì phải thay đổi quá khứ truyền thống và suy nghĩ cũ. 갱신할 것이 있습니다. Và cũng là cần cải thiện. 사도행전 11장 19절에서 30절에 환란을 인하여 흩어진 자들이 갱신하면서 안디옥에 모였습니다. Theo đoạn 11 19 câu 30 thì những người bị phân tán do hoạn nạn đã từ họp lại. 여기 하나님은 선교의 문을 여시고 제자를 붙이셨습니다. Tại đây thì cách của truyền giáo đã được mở ra và các môn đồ đã được sai đi. 여기에 빛의 경제, 선교 경제, 렘넌트 경제를 허락하셨습니다. Ngài đã ban cho nền kinh tế ánh sáng và kinh tế truyền giáo và kinh tế con trẻ con. 바로 하나님의 능력과 체험이 먼저 일어나야 됩니다. Tiếng kinh nghiệm về quyền năng phải đến trước. 실제 보좌의 능력을 여셨습니다. Ngài thực sự đã mở. 사도행전 12장 1절에서 25절에 보니까 주의 사자가 그랬습니다. Công vụ đoạn 12 thì thiên sứ của Chúa. 주의 사자가 친히 헤롯이 충이 먹어 죽으니라. Thì cánh cửa truyền giáo đã được mở ra. 주의 사자가 베드로를 감옥에서 구출했습니다. Thiên sứ của Chúa thì hướng dẫn Piero thì xuất ra được. 그러면서 선교의 문이 열렸습니다. Sau đó thì mở cửa truyền giáo. 본론입니다. Thân bài. 특별한 응답을 받아야 됩니다. Phải nhận được ứng đáp đặc biệt. 세 가지입니다. Ba cái. 첫 번째는 세계의 문을 여는 응답입니다. Thứ nhất là đó là một ứng đáp mở ra cánh cửa thế giới. 사도행전 13장 1절에서 4절에 성령의 응답 받기까지 누린 것입니다. Công vụ đoạn 13 câu 1 thì hãy tận hưởng cho đến khi bạn nhận ứng đáp được Đức Thánh Linh. 사람과 장소가 나왔습니다. Con người bà chỗ. 내가 불러시키는 일을 위하여 그러면서 일이 확실해졌습니다. Thì là sự vật trở nên chắc chắn. 그래서 바나바와 바울을 따로 세워라. 그러면서 중요한 사명을 주신 것입니다. Paulo và Barnabas thì là sẽ rất riêng. 사도행전 16장 6절에서 10절 전환점이 왔습니다. Công vụ đoạn 16 thì điểm ngoặt đã đến. 사도행전 19장 1절에서 7절에 에베소에서 마가다락방에서 일어난 역사가 그대로 재현이 되었습니다. Công vụ đoạn 19 thì chỗ giống như Epheso thì lịch sử về căn phòng trên lầu của Mark. 이것을 우리가 준비 캠프라고 말합니다. Đây là gọi là trại chuẩn bị. 성령인도 받는 것입니다. Hướng dẫn Đức Thánh Linh. 이런 성령인도 받는 한 팀만 만들어라. Thì chỉ tạo một team giống như thế này.
모든 사람을 잘해주면서 그들을 살리는 것입니다. Cũng chăm sóc mọi người nhưng mà chúng ta cũng quan tâm thì cho họ. 그러면서 세계 문을 열어나가는 것입니다. Sau đó thì đồng thời mở cửa ra trên thế giới. 두 번째입니다. Số 2 세계를 치유하는 응답을 받아야 됩니다. thì chúng ta phải nhận ứng đáp thì chữa lành thế giới. 사도행전 13장 5절에서 12절에 바로 박수무당을 꺾었습니다. 흑암부터 꺾은 것입니다. Bóng tối đoạn 13 câu 5 12 thì đầu tiên nó phá vỡ bóng tối. 사도행전 16장 16절 18절에 그리스도의 이름으로 귀신을 내어 쫓았습니다. 네피림을 꺾은 것입니다. Còn một đoạn 16 thì nhân danh Chúa Giêsu thì phá vỡ là Nephilim. 사도행전 19장 8절에서 20절에 우상을 꺾었습니다. Đoạn 19 thì nó phá vỡ thần tượng. 이것을 갖다 전도 캠프라고 하는 것입니다. Đây là gọi là trại truyền giáo. 성령의 인도 따라 이제 성령의 역사가 나타난 것입니다. Công việc của Đức Thánh Linh. 지역에 바로 이런 팀 한 팀만 있으면 된다. Chỉ còn có một team trong khu vực. 마지막 세 번째입니다. Số 3 cuối cùng. 로마와 미래를 바꾸는 응답입니다. Đó là một ứng đáp thay đổi Roma và tương lai. 사도행전 17장 1절에서 9절에 보니까 바울이 회당에서 그리스도를 설명했습니다. Cùng bộ đoạn 17 nó giải thích về đấng Christ trong hội đường. 사도행전 18장 1절에서 4절에 안식일마다 예배가 무엇인지 가르쳤습니다. Đoạn 18 thì dạy chúng tôi biết sự thập phượng là gì. 사도행전 19장 8절 응답이 무엇인지 가르쳤습니다. Đoạn 19 dạy chúng tôi biết sự đáp ứng là gì. 응답 중에 응답은 하나님의 나라가 임하는 것이다. Ứng đáp của ứng đáp là Đức Chúa Trời đang đến. 여기서 갖다 마무리 캠프라고 하는 것입니다. Đây gọi là trại hoàn thiện. 여기다 성령의 열매라고 하는 것입니다. Đây là trái của Thánh Linh. 이 말 알아듣는 한 팀을 세워라. Tạo một team hiểu này. 교회 안에 만들어라. Bà cũng tạo trong hội thánh. 지역에 만들어라. Tạo trong khu vực. 세계 살리는 그 나라의 한 팀을 만들어라. Tạo một team ở quốc gia để cứu rỗi. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Kết luận. 아무도 모르게 교회 살리는 소통이 필요합니다. Cần phải có sự giao tiếp cứu rỗi hội thánh mà không ai biết. 5인 1주 팀입니다. 5 người chỗ một team. 가는 곳마다 특별 전도팀을 만들어라. Nếu mà bạn đến chỗ nào thì tạo một team. 그러면 잊을 수 없는 응답이 온다. Thế thì bạn không thể quên được. 로마서 16장 팀을 만들어라. Tạo một team Roma đoạn 16. 장로님들, 중직자들과 목회자 중심으로 만들어라. Cũng là tập trung vào các trưởng lão và mục sư thì set up team. 우리가 중직자를 인직하는 것은 어떤 감투나 또 어떤 뭐 그런 것이 아니라 중요한 세계복음화의 중요한 플랫폼을 만드는 것입니다. Khi mà lễ sức dầu thì cái này là không phải một sự kiện, cái này là để cứu rỗi và thế giới. 바로 이 세 개 팀은 사실상 모든 것을 좌우하게 된다. 3 team là rất là quan trọng. 777 망대 여정 이정표 이 모든 걸 회복하는 것입니다. 777 một cái hướng dẫn, đây là phúc hội mọi thứ. 굉장히 어려운 메시지를 전했습니다. Rất là khó sự điều. 갑자기 세 가족은 이게 메시지가 안 들리게 돼 있습니다. Nếu mà người mới thì không thể hiểu được. 그러나 일주일 내내 새벽 예배 메시지 듣고 수요 메시지 듣고 금요 메시지 듣고 계층별 메시지 들으면 다 연결이 돼서 다 이해가 오게 돼 있습니다. Nhưng mà người mới thì liên tục nghe thấy thì dần thì hiểu được. 어려우니까 이따 태영아 메시지 때는 벌써 이걸 갖다가 PPT를 해서 그림으로 해서 탁 또 우리 전사님이 해서 저거구나 그때 가서 깨닫게 됩니다. Chiều này thì có thập phượng
trẻ con thì cái này là rất là dễ hiểu, làm PPT thì gì đó. 또 중고등부 메시지가 뭐 단어 하나하나를 다 설명해줘 가면서 이게 다 이해될 수 있도록 또 이렇게 전달이 옵니다. Và cũng là thơ phượng thì ở cấp 2 thì cái này cũng là dễ hiểu. 또 구형님 메시지 들으면 또 교회 적용해 갖고 또 여러 가지 두루두루 맞춰 갖고 또 이렇게 메시지가 나옵니다. Và cũng là thơ phượng cửu mục này, cái này cũng là dễ. 사복음서와 세계 교구란 이 단어가 점점 각인이 되는 것입니다. Thế thì hôm nay thì 4 phúc âm và hội thánh thế giới thì dần dần là hiểu được. 그래서 주일날 하루 종일 은혜 받으시고 사복음서와 세계교가 각인되는 여러분 되시길 그리스도 이름으로 축복합니다. Hôm nay chủ nhật thì tận hưởng chủ nhật và 4 phúc âm và giáo phận thế giới các kỳ. 그래서 교회 살리고 현장 살리고 세계 살리는 구원의 대로를 만드시는 저와 여러분 되시길 그리스도 이름으로 축복합니다. Em cứu rỗi thì là khu vực này, là hội thánh này, là thế giới. 옆사람과 인사를 나누겠습니다. 잘 오셨습니다. 인사하세요. 예배에 성공하신 것을 축하합니다. 세상 살리는 전도망대를 만듭시다. 네, 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 우리를 구원하시고 부족하지만 세계 살리는 전도자로 축복하시니 감사합니다. Thì cảm ta là chúc phúc chúng ta cứu rỗi và cũng người truyền giáo. 이 자리에 있는 것이 응답의 현장인 줄 믿습니다. Chúng ta ở đây thì chúng ta biết được chúc phúc. 한 주간도 이 말씀 붙잡고 기도하며 하나님의 축복 누리게 하여 주옵소서. Trong một tuần này chúng ta nắm sứ điệp này và cũng muốn dẫn 예수님의 이름으로 기도합니다. nhân danh Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.